Trên bầu trời châu Á, một đối thủ mới đang xuất hiện. J-35, chiếc tiêm kích tàng hình thế hệ 5 do Trung Quốc phát triển, đang khiến giới quân sự toàn cầu phải chú ý. Nó được thiết kế với 2 động cơ mạnh mẽ, khả năng bay cao hơn, nhanh hơn và mang theo những tên lửa có tầm bắn vượt xa đối thủ. Giới quan sát cho rằng J-35 có thể trở thành F-35 của Trung Quốc. Nhưng liệu nó thật sự đủ sức bắn hạ biểu tượng của không quân Mỹ? Hay chỉ là một sản phẩm phô diễn công nghệ trong cuộc chạy đua tàng hình toàn cầu? Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng phân tích từng chi tiết kỹ thuật, từ động cơ, radar đến hệ thống vũ khí, để xem J-35 mạnh đến đâu và liệu nó có thể thách thức F-35 trên chiến trường hiện đại. Đừng quên đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những phân tích sâu sắc về quân sự và công nghệ quốc phòng trên toàn thế giới. Khi thế kỷ 21 bắt đầu, cuộc đua tiêm kích tàng hình thế hệ thứ 5 đã mở ra một kỷ nguyên mới trong lịch sử hàng không quân sự. Mỹ dẫn đầu với F-22 Raptor và F-35 Lightning II, Nga giới thiệu Su-57. Sự xuất hiện của những chiến đấu cơ này đã đặt Trung Quốc vào một cuộc chạy đua khốc liệt. Bắc Kinh buộc phải chứng minh rằng họ cũng đủ năng lực chế tạo tiêm kích tàng hình. Năm 2017, Trung Quốc công bố J-20, chiếc tiêm kích tàng hình đầu tiên của họ. Nhưng chỉ vài năm sau, họ tiếp tục gây bất ngờ khi giới thiệu J-35, một thiết kế nhỏ hơn, cơ động hơn, được cho là phù hợp với tác chiến hải quân. J-35 ra mắt công chúng lần đầu tại triển lãm hàng không Chu Hải năm 2024, đánh dấu bước tiến quan trọng trong nỗ lực tự chủ công nghệ quốc phòng của Trung Quốc. Khác với J-20 thiên về nhiệm vụ đánh chặn và kiểm soát không phận, J-35 được thiết kế để có thể triển khai trên tàu sân bay. Đây là hướng đi mà Bắc Kinh rất quan tâm, vì nó giúp kết nối không quân và hải quân trong cùng một mạng chiến đấu hợp nhất. Khung thân J-35 được phát triển bởi Tập đoàn Công nghiệp Hàng không Trung Quốc, AVIC, dưới sự giám sát của công ty cơ khí Thẩm Dương. Từ khi có ý tưởng giữa những năm 2000, J-35 đã trải qua hàng loạt giai đoạn thử nghiệm khắt khe, bao gồm kiểm tra độ bền thân, khả năng cơ động và thử nghiệm tàng hình trong môi trường chiến đấu giả lập. Điểm khác biệt lớn nhất của J-35 nằm ở thiết kế khí động học. Chiếc máy bay sử dụng cấu trúc cánh liền thân, kết hợp 2 cửa hút khí bố trí đối xứng hai bên thân. Thiết kế này được tối ưu hóa để giảm thiểu tiết diện phản xạ radar. Các bề mặt được làm phẳng, các góc cạnh được bố trí cẩn thận để tán xạ sóng radar. Những đặc điểm này khiến J-35 trông rất giống F-35 khi nhìn từ một số góc độ. Giới phân tích phương Tây cho rằng Bắc Kinh đã học hỏi đáng kể từ các nguyên mẫu tàng hình Mỹ, đặc biệt trong việc xử lý bề mặt và vật liệu hấp thụ sóng radar. Thân máy bay được chế tạo từ hợp kim nhôm lithium và vật liệu composite, vừa nhẹ, vừa cứng. Điều này giúp giảm trọng lượng, cải thiện khả năng cơ động và tiết kiệm nhiên liệu. Khoang vũ khí của J-35 được bố trí bên trong thân, giúp duy trì hình dạng tàng hình trong suốt quá trình chiến đấu. Buồng lái có kính liền mạch, hạn chế phản xạ radar và tăng tầm quan sát cho phi công. Một trong những chi tiết kỹ thuật quan trọng nhất là hệ thống ống xả của động cơ. Nó được thiết kế khép kín, ít cạnh lộ ra ngoài, giúp giảm tín hiệu hồng ngoại. Điều này rất quan trọng trong các cuộc đối đầu không chiến, khi nhiều hệ thống tìm kiếm hiện đại dựa vào tín hiệu nhiệt để phát hiện mục tiêu. Từ góc độ này, J-35 đã thể hiện nỗ lực đáng kể trong việc tiếp cận tiêu chuẩn tàng hình thực thụ. Tuy nhiên, điều khiến J-35 khác biệt so với nhiều tiêm kích khác là khả năng triển khai trên tàu sân bay. Phiên bản hải quân của nó được trang bị móc hãm, khung đáp cường hóa và cấu trúc đuôi chắc chắn để chịu lực khi hạ cánh. Điều này biến J-35 trở thành một trong số ít máy bay tàng hình có thể hoạt động trên hàng không mẫu hạm, một tính năng mà chỉ Mỹ với F-35C đang sở hữu. Các chuyên gia Trung Quốc cho biết J-35 có thể sẽ được biên chế hàng loạt trong thập kỷ tới. Nó có thể phục vụ đồng thời trong không quân và hải quân, giúp Trung Quốc trở thành quốc gia thứ 2 sau Mỹ sở hữu 2 dòng tiêm kích tàng hình thế hệ 5, J-20 và J-35. Với bước đi này, Bắc Kinh đang dần khép lại khoảng cách công nghệ với Washington, ít nhất là trên giấy tờ. J-35 được thiết kế với trần bay tối đa khoảng 20.000 mét, cao hơn cả F-35. Tốc độ tối đa đạt Mach 2, tương đương khoảng 2.470 km/h. Nhờ đó, nó có thể tiếp cận mục tiêu nhanh hơn, hoặc rút lui an toàn trước khi đối phương kịp phản ứng. Khả năng này đặc biệt quan trọng trong các trận đánh tầm xa, nơi vài giây có thể quyết định sống còn. Với 2 động cơ phản lực cánh quạt mạnh mẽ, J-35 có thể đạt được độ cơ động cao và linh hoạt trong không chiến. Trung Quốc khẳng định loại động cơ mới này giúp máy bay đạt hiệu suất vượt trội, song nhiều chuyên gia vẫn nghi ngờ độ bền và độ tin cậy của nó. Trong giai đoạn đầu, J-35 vẫn sử dụng động cơ RD-93 nhập khẩu từ Nga, phiên bản nâng cấp của dòng RD-33 dùng trên MiG-29. Sau đó, Bắc Kinh chuyển sang thử nghiệm động cơ nội địa WS-13 và WS-21,
hướng tới mục tiêu tự chủ hoàn toàn. Tuy nhiên, việc phát triển động cơ phản lực là một trong những thách thức lớn nhất mà Trung Quốc phải đối mặt. Hiện tượng xả khói đen trong quá trình tăng tốc, độ rung ở tốc độ cao và hiệu suất nhiên liệu chưa ổn định vẫn là những vấn đề chưa được giải quyết triệt để. Những yếu tố này ảnh hưởng trực tiếp đến khả năng tàng hình và hiệu quả chiến đấu. Dù vậy, J-35 vẫn thể hiện tiềm năng đáng kể. Thiết kế hai động cơ giúp tăng khả năng sống sót khi một máy bị hỏng, đồng thời mang lại lực đẩy mạnh hơn cho thao tác cơ động. Điều này khiến nó phù hợp cho các nhiệm vụ cất hạ cánh ngắn, hoạt động trong môi trường phức tạp như tàu sân bay hoặc căn cứ tiền phương. Ở giai đoạn phát triển hiện nay, J-35 vẫn được xem là bước chuyển giữa thế hệ thứ 5 và thế hệ 5 cộng. Nó mang nhiều yếu tố hiện đại của máy bay tàng hình, nhưng vẫn còn khoảng cách với chuẩn thực chiến của Mỹ. Dẫu vậy, không ai phủ nhận rằng Trung Quốc đang tiến rất nhanh. Từ J-20 đến J-35, chỉ trong chưa đầy một thập kỷ, Bắc Kinh đã đạt được những gì từng bị xem là bất khả thi. Và đó chính là điều khiến J-35 trở thành cái tên được nhắc đến nhiều nhất trong giới quân sự hiện nay. J-35 được quảng bá với hệ động lực 2 động cơ. Ban đầu, một số nguyên mẫu dùng động cơ RD-93 nhập từ Nga. RD-93 là phiên bản nâng cấp từ RD-33, nổi tiếng trên MiG-29. Động cơ này cung cấp lực đẩy tốt, nhưng phụ thuộc vào nhập khẩu là rủi ro chiến lược. Trung Quốc đã đẩy mạnh phát triển động cơ nội địa. Tên gọi như WS-13, WS-21 hay biến thể dựa trên WS-13 được nhắc đến. Các động cơ nội địa hứa hẹn lực đẩy cao hơn, nhưng chúng vẫn gặp vấn đề về độ tin cậy và khí thải. Một hiện tượng được báo cáo là xả khói đen khi tăng lực. Khói đen làm lộ vị trí mục tiêu bằng cảm biến hồng ngoại. Đó là điểm yếu ảnh hưởng tới tàng hình nhiệt. Động cơ nội địa còn phải vượt qua bài kiểm tra bền bỉ hàng nghìn giờ. F-35 dùng động cơ Pratt và Whitney F135 đã qua nhiều năm hoàn thiện. Hệ thống động lực của F-35 có quy trình bảo trì mạnh. Điều này giúp F-35 tồn tại lâu trong biên chế. Hệ cảm biến là lĩnh vực then chốt với J-35. Truyền thông chính thức nhấn mạnh radar AESA quét điện tử chủ động. Radar này cho phép phát hiện mục tiêu tầm xa. Sự kết hợp giữa radar và data link tốc độ cao là quan trọng. Data link cho phép chia sẻ dữ liệu thời gian thực giữa máy bay và hạm đội. J-35 được cho là tích hợp hệ thống data link hiện đại. Điều này nâng cao khả năng nhận diện và tấn công phối hợp. F-35 nổi bật nhờ hệ Sensor Fusion và mạng chia sẻ dữ liệu toàn cầu. Sensor Fusion của F-35 tích hợp radar, quang hồng ngoại và cảnh báo tên lửa. Hệ này hiển thị bức tranh chiến trường rõ ràng cho phi công. J-35 đang thu hẹp khoảng cách về cảm biến, nhưng mức độ hoàn thiện của tích hợp hệ thống vẫn chưa bằng F-35. Một hệ thống mạnh phải kèm phần mềm ổn định và đội ngũ hậu cần. Về tác chiến điện tử và tự vệ, J-35 có nhiều cải tiến. Máy bay tích hợp hệ thống gây nhiễu và mồi bẫy nhiệt. Các mô đun EW giúp giảm hiệu quả radar và tìm kiếm hồng ngoại. Đồng thời, thiết kế bề mặt và lớp phủ hấp thụ sóng radar hỗ trợ tàng hình. F-35 có hệ thống điện tử đã được chứng minh. Hệ AN-ASQ239 của F-35 là một trong những hệ EW tiên tiến nhất. Nó vừa phòng thủ, vừa hỗ trợ tấn công mạng và liên kết tác chiến. J-35 vẫn phải chứng minh hiệu quả trong môi trường tác chiến điện tử thật. Thử nghiệm phòng thí nghiệm khác với chiến trường có nhiễu phức tạp. Kết quả tích hợp EW phụ thuộc nhiều vào phần mềm và cập nhật. Vũ khí của J-35 được thiết kế đa năng. Khoang vũ khí nội bộ giúp duy trì tàng hình khi mang tải. J-35 được cho là mang được tới 8.000 kg vũ khí bên trong và ngoài. Tên lửa không đối không tầm xa PL-15 là vũ khí nổi bật. PL-15 có radar mảng pha chủ động và tầm phóng khoảng 200 km. Nó được thiết kế để đối đầu với mục tiêu tàng hình và cơ động. PL-15 còn trang bị đầu đạn phân mảnh mạnh và chế độ nổ gần. Những tính năng này tăng xác suất tiêu diệt mục tiêu không trực tiếp. Đối thủ cạnh tranh chính của PL-15 là tên lửa AIM-120 của Mỹ. Một ưu thế tiềm năng của PL-15 là tầm phóng lớn hơn một số biến thể AIM-120. J-35 còn trang bị tên lửa cận chiến PL-10. PL-10 có dẫn đường hồng ngoại, cơ động cao, tương đương AIM-9X. Tổ hợp PL-15-PL-10 cho phép J-35 tấn công ở các khoảng cách khác nhau. Ngoài ra J-35 có thể mang KD-20, tên lửa hành trình tấn công mặt đất tầm rất xa. KD-20 cho phép tấn công mục tiêu sâu bên trong lãnh thổ đối phương. Khả năng mang bom dẫn đường LS-6 cũng mở rộng nhiệm vụ tấn công chính xác. Khả năng phối hợp cảm biến vũ khí là then chốt.
Trang bị radar mạnh không đủ nếu hệ điều khiển hỏa lực yếu. F-35 nổi bật nhờ sensor fusion và hệ điều hành tác chiến đã được chứng minh. Nó kết hợp dữ liệu từ nhiều nguồn để tối ưu chọn mục tiêu. J-35 đang phát triển phần mềm tích hợp tương tự. Nhưng độ mượt và khả năng cập nhật phần mềm là thách thức. Quy trình bảo trì, cập nhật phần mềm và huấn luyện phi công ảnh hưởng hiệu quả. Quân đội có kinh nghiệm dùng F-35 có lợi thế lớn về quy trình vận hành. Trong tình huống thực chiến, nhiều yếu tố quyết định kết quả. Tầm bắn tên lửa chỉ là một phần của cuộc chơi. Tốc độ, trần bay, tiếp nhiên liệu, khả năng sinh tồn đều quan trọng. Hệ thống cảnh báo, đối phó điện tử và tác chiến mạng có thể lật kèo. Ngoài ra, mạng lưới hỗ trợ như AWACS hay tác chiến mạng đóng vai trò lớn. F-35 hưởng lợi từ mạng đồng minh và trải nghiệm tác chiến thực tế. J-35 có vũ khí, cảm biến ấn tượng trên giấy tờ. Nhưng chứng minh hiệu quả trong môi trường tác chiến thực vẫn chưa hoàn thành. Tóm lại phần vũ khí và cảm biến, J-35 tiến nhanh. PL-15 và PL-10 là vũ khí đủ gây lo ngại cho đối phương. Radar AESA và Data Link nâng cao khả năng tấn công phối hợp. Động cơ nội địa và EW là điểm cần hoàn thiện. F-35 vẫn giữ lợi thế về tích hợp hệ thống và kinh nghiệm vận hành. Trong vài năm tới, việc cải tiến phần mềm, động cơ và quy trình hậu cần sẽ quyết định. Ai kiểm soát dữ liệu và bảo trì sẽ chiếm ưu thế trên bầu trời hiện đại. Trong mọi cuộc đua công nghệ quân sự, lý thuyết chỉ là điểm khởi đầu. Khả năng thật sự chỉ được chứng minh trên chiến trường. J-35, dù mang trong mình nhiều công nghệ hiện đại, vẫn chưa có cơ hội đó. Tất cả những gì thế giới biết đến giờ chỉ là thông số và thử nghiệm. F-35 thì khác. Nó đã trải qua hàng nghìn giờ bay thực chiến. Từ Syria đến Thái Bình Dương, từ không quân Mỹ đến các đồng minh NATO. Những kinh nghiệm đó giúp F-35 hoàn thiện và điều chỉnh liên tục. Trong khi đó, J-35 vẫn còn đang được tinh chỉnh và đánh giá nội bộ. F-35 có 3 biến thể A, B và C. Chúng đáp ứng nhiều nhiệm vụ, từ cất hạ cánh thẳng đứng đến hoạt động trên tàu sân bay. Điều này tạo ra sự linh hoạt mà J-35 vẫn đang hướng tới. J-35 có khả năng triển khai trên tàu sân bay, nhưng chưa đạt chuẩn tương đương F-35C. Hệ thống hạ cánh, móc hãm và kết cấu khung thân của F-35 được kiểm chứng qua hàng nghìn lần thử. J-35 mới chỉ hoàn thành giai đoạn thử nghiệm. Đây là khác biệt lớn giữa thiết kế và độ tin cậy chiến đấu. Trung Quốc đang đặt cược vào J-35 để củng cố năng lực không, hải kết hợp. Điều này thể hiện chiến lược rõ ràng, tạo ra một lực lượng tiêm kích có thể bảo vệ tàu sân bay và mở rộng phạm vi tác chiến. Tuy nhiên, tàu sân bay Trung Quốc vẫn còn hạn chế về hệ thống phóng và hậu cần. Khi nền tảng chưa ổn định, khả năng khai thác toàn bộ tiềm năng của J-35 vẫn là dấu hỏi. F-35, ngược lại, hoạt động trong một mạng lưới hoàn thiện, gồm căn cứ, hệ thống tiếp nhiên liệu và bảo trì tự động hóa. Nó không chỉ là một máy bay, mà là một phần của hệ sinh thái chiến đấu liên kết. Một ưu thế khác của F-35 là khả năng tác chiến hợp nhất dữ liệu. Mỗi chiếc F-35 có thể chia sẻ thông tin với tàu chiến, radar mặt đất và đồng minh trong thời gian thực. Điều này giúp toàn bộ lực lượng có cùng bức tranh chiến trường. J-35 có Data Link, nhưng chưa rõ khả năng tương tác giữa các đơn vị khác nhau. Một mạng dữ liệu an toàn, tốc độ cao và ổn định cần thời gian dài để hoàn thiện. Vì vậy, F-35 hiện vẫn có ưu thế trong chỉ huy, kiểm soát, thông tin. Về mặt kỹ thuật bay, J-35 có trần bay cao hơn F-35. Hai động cơ cho phép nó cơ động tốt và an toàn hơn khi bị tổn thương. F-35 dùng một động cơ nhưng có lực đẩy cực mạnh, công nghệ làm mát tiên tiến và quản lý nhiên liệu hiệu quả. F-35 cũng có hệ thống điều khiển bay fly-by-wire đã qua hàng chục nghìn giờ thử nghiệm. Hệ thống này cho phép máy bay ổn định ở tốc độ cao mà phi công không phải can thiệp nhiều. J-35 có hệ thống tương tự, nhưng mức độ tinh chỉnh vẫn chưa được công bố rộng rãi. Khả năng bảo trì và hỗ trợ kỹ thuật là điểm khác biệt rõ nhất. Mỗi chiếc F-35 được kết nối với hệ thống hậu cần kỹ thuật tự động ALIS, nay là Odin. Nó giúp theo dõi tình trạng kỹ thuật, dự đoán lỗi và sắp xếp linh kiện thay thế. Nhờ vậy, thời gian sẵn sàng chiến đấu của F-35 luôn cao. Trung Quốc vẫn chưa công bố hệ thống tương tự cho J-35. Không có quy trình hậu cần thông minh, chi phí vận hành thấp ban đầu sẽ nhanh chóng tăng cao. Về khả năng tàng hình, J-35 thể hiện nhiều cải tiến đáng kể. Thiết kế cánh liền thân, khoang vũ khí kín và lớp phủ radar hấp thụ đều đúng hướng. Tuy nhiên, tàng hình không chỉ là hình dáng. Nó còn liên quan đến chất lượng vật liệu, độ chính xác khi gia công và quy trình bảo trì lớp phủ.
F-35 có quy trình sản xuất nghiêm ngặt và mạng bảo dưỡng tiêu chuẩn quốc tế. Mỗi sai lệch nhỏ đều được theo dõi và điều chỉnh. Đây là điểm mà J-35 chưa chắc đạt được trong giai đoạn đầu sản xuất hàng loạt. Một yếu tố quan trọng khác là trải nghiệm chiến đấu. F-35 đã được triển khai trong nhiều môi trường khí hậu, từ sa mạc đến biển lạnh. Dữ liệu thu thập từ các phi vụ giúp cải tiến phần mềm và chiến thuật. J-35 mới chỉ có số giờ bay giới hạn trong thử nghiệm. Nó chưa trải qua thử thách của thực chiến, nơi yếu tố con người, khí hậu và áp lực phối hợp đóng vai trò lớn. Về chi phí, J-35 có thể rẻ hơn đáng kể. Trung Quốc sản xuất linh kiện nội địa, giảm phụ thuộc vào nhà cung cấp nước ngoài. Điều này giúp họ sản xuất số lượng lớn với chi phí thấp hơn. Nhưng giá rẻ không đồng nghĩa với hiệu quả lâu dài. F-35 đắt đỏ, nhưng đã chứng minh khả năng hoạt động ổn định, đa nhiệm và tích hợp. Sự khác biệt giữa giá sản xuất và giá duy trì hiệu suất là rất lớn. Khả năng tấn công đa nhiệm là một ưu thế của F-35. Máy bay này có thể thực hiện cùng lúc nhiều nhiệm vụ, trinh sát, tấn công mặt đất, đánh chặn và chiến tranh điện tử. J-35 cũng được quảng bá là đa năng, nhưng hiện vẫn chủ yếu mô phỏng cấu trúc nhiệm vụ của F-35. Nếu không có phần mềm điều phối và tích hợp nhiệm vụ mạnh, đa nhiệm chỉ tồn tại trên lý thuyết. Tổng thể, J-35 là một bước tiến đáng kể của Trung Quốc. Nó chứng minh khả năng tự phát triển và sản xuất máy bay tàng hình thế hệ 5. Tuy nhiên, để bắn dụng F-35 như tiêu đề mà nhiều người nhắc tới, còn là chặng đường dài. F-35 đã bước sang giai đoạn thực chiến hóa, trong khi J-35 vẫn ở giai đoạn chứng minh năng lực. Về lý thuyết, J-35 có thể đạt tốc độ cao hơn, mang nhiều vũ khí hơn và rẻ hơn. Nhưng trong chiến tranh hiện đại, ưu thế không chỉ nằm ở tốc độ hay hỏa lực. Nó nằm ở khả năng chia sẻ dữ liệu, hậu cần và độ tin cậy trong mọi điều kiện. F-35 là sản phẩm của một hệ sinh thái quân sự toàn cầu. J-35 là sản phẩm của một quốc gia đang cố gắng bắt kịp. Cả hai đều là biểu tượng cho hai cách tiếp cận khác nhau. Mỹ tập trung vào tích hợp, Trung Quốc tập trung vào tái tạo. Cuộc đua này chưa có hồi kết, nhưng nó phản ánh rõ sự chuyển dịch quyền lực công nghệ quân sự thế kỷ 21. J-35 là một minh chứng cho bước tiến công nghệ của Trung Quốc trong lĩnh vực hàng không quân sự. Từ một quốc gia từng phụ thuộc vào nhập khẩu, Bắc Kinh đã vươn tới khả năng tự phát triển tiêm kích tàng hình thế hệ 5. Với J-35, Trung Quốc muốn chứng minh rằng họ có thể cạnh tranh trực tiếp với Mỹ, quốc gia đang thống trị bầu trời bằng F-22 và F-35. Trên lý thuyết, J-35 sở hữu nhiều điểm ấn tượng. Tốc độ Mach 2, trần bay 20.000 m và khả năng mang vũ khí tấn công đa dạng. Tên lửa PL-15 với tầm bắn 200 km có thể trở thành yếu tố thay đổi cục diện trong các trận không chiến tầm xa. Khung thân tàng hình, khoang vũ khí nội bộ và radar AESA đều là những công nghệ chỉ các siêu cường mới có thể đạt được. Tuy nhiên, khoảng cách giữa thiết kế và thực chiến luôn rất lớn. F-35 đã bay qua chiến trường thật. Nó được kiểm chứng, bảo trì và cải tiến qua hàng nghìn giờ hoạt động. J-35 thì chưa. Những con số ấn tượng vẫn chỉ tồn tại trên giấy tờ. Vấn đề động cơ, hệ thống bảo trì và mạng dữ liệu tác chiến vẫn là thử thách thực tế. Chỉ khi J-35 được triển khai trong điều kiện chiến đấu thật, mọi tuyên bố mới có thể được xác nhận. Dù vậy, không thể phủ nhận một điều, Trung Quốc đang tiến rất nhanh. Từ J-20 đến J-35, chỉ trong chưa đầy 2 thập kỷ, họ đã rút ngắn khoảng cách công nghệ hàng chục năm. Nếu tiếp tục cải thiện động cơ, tích hợp dữ liệu và xây dựng hệ thống bảo trì đồng bộ, J-35 có thể trở thành đối thủ thực sự của F-35 trong tương lai gần. Cuộc cạnh tranh giữa hai chiếc máy bay này không chỉ là so sánh giữa hai mẫu tiêm kích. Đó là biểu tượng cho cuộc đua công nghệ giữa hai siêu cường, giữa một quốc gia đi trước và một quốc gia đang vươn lên. Trên bầu trời, nơi mỗi tín hiệu radar, mỗi dòng mã lệnh, mỗi cú kéo cần điều khiển đều quyết định thế cục, F-35 và J-35 chính là hai hình ảnh đối lập của sức mạnh và tham vọng. Và câu hỏi liệu J-35 có thể bắn dụng F-35 có lẽ chưa thể trả lời hôm nay. Nhưng chắc chắn, sự xuất hiện của J-35 đã khiến thế giới phải chú ý. Vì lần đầu tiên sau nhiều thập kỷ, Mỹ không còn một mình ở đỉnh cao của sức mạnh không quân. Nếu bạn yêu thích những phân tích về chiến lược và công nghệ quân sự như thế này, hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những câu chuyện thật về sức mạnh, công nghệ và những cuộc đối đầu định hình lịch sử hiện đại.